Xin chào mừng mọi người đã đến với điểm tin GameFi của Ansonay, nơi cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường GameFi. Tin tức StepN sa thải 100 nhân viên bị phủ nhận bởi chính họ. Theo nguồn tin từ Wu Blockchain, vào ngày 12 tháng 10 thì StepN đã cho cắt giảm hơn 100 nhân sự của họ vì lý do thị trường đang downtrend. Trong số 100 nhân sự này thì đa số là các quản trị viên và các đại sứ. StepN cũng không phải là công ty đầu tiên cắt giảm nhân sự. Gemini là công ty đầu tiên thông báo cắt giảm 10% nhân sự vào ngày 2 tháng 6. Tiếp theo đó là 15% nhân sự vào ngày 19 tháng 7. Tiếp theo Gemini là một loạt các công ty lớn lần lượt thông báo về việc cắt giảm nhân sự, bao gồm có Coinbase, Crypto.com, Robinhood, Bitback và BlockFi. Tuy nhiên, sau khi thông tin cắt giảm nhân sự đã được lan rộng thì StepN đã lên tiếng phủ nhận lại chính thông tin đó. Ngoài đại diện của StepN đã được phát biểu như sau: "Chúng tôi phủ nhận tin đồn StepN sa thải nhân viên do thị trường giảm. Đây là tin đồn không chính xác và vô căn cứ. Chúng tôi làm việc rất minh bạch với cộng đồng của mình và chúng tôi chọn cách giải quyết những tin đồn này trực tiếp để tránh bất kỳ suy đoán sai lệch nào ở trong tương lai." Dù vậy, người đại diện của StepN không hề đề cập đến một luận điểm khác của Wu Blockchain, đó chính là công ty chính của StepN là Finance Satoshi Lab đã ngừng đầu tư vào dự án StepN. Liệu tin đồn này là đúng hay sai? Các bạn suy nghĩ sao về chuyện này? Các dự án game blockchain và metaverse đã huy động được tổng cộng là 1,3 tỷ đô la ở trong quý 3 năm 2022. Theo dữ liệu từ The App Radar, nguồn vốn của các quỹ đầu tư mạo hiểm đổ vào trong ngành blockchain ở trong quý 3 2022 vẫn đang là rất lớn, mặc dù thị trường đang trong quá trình downtrend. Các công ty đầu tư mạo hiểm vẫn đang tập trung vào giá trị dài hạn của lĩnh vực này. Cụ thể hơn, các dự án game blockchain và metaverse đã huy động được 1,3 tỷ đô tính từ tháng 7 cho đến tháng 9. Dù con số này giảm 48% so với quý 2, nhưng nó vẫn gấp đôi tổng số vốn huy động được vào năm 2021. Nhìn sâu hơn vào thị trường Web3 gaming thì có thể thấy rằng những hoạt động cơ bản của những ngành này vẫn đang phát triển mặc dù thị trường đang trong downtrend. Số lượng ví được kết nối với lại các tài khoản game blockchain đã tăng 8% so với tháng 9 lên đến con số 912.000 ví. The App Radar cho rằng Web3 gaming vẫn là động lực chính cho ngành công nghiệp blockchain, chiếm hơn một nửa tổng số hoạt động blockchain ở trên 50 mạng do The App Radar theo dõi. Số lượng người chơi Axie Infinity giảm về gần bằng với mức của tháng 1 2021. Theo Active Player, số lượng người chơi trung bình hàng tháng của Axie Infinity đã giảm xuống 701.447, tương đương với mức tháng 1 năm 2021. Số lượng người chơi Axie Infinity hàng tháng đã đạt đỉnh điểm là 2,78 triệu người chơi vào tháng 1 năm 2022, trước khi mùa đông của thị trường crypto ập đến. Game NFT Play to Earn phổ biến và nổi tiếng nhất thế giới đã mất 1,2 triệu người chơi chỉ trong tháng 6. Ngoài việc thị trường đang trở nên xấu đi thì cơ chế trả thưởng cũng như là lối chơi của game cũng góp một phần trong việc giảm người chơi của Axie Infinity. Vào thời điểm này năm ngoái, các dữ liệu báo cáo rằng người chơi Axie Infinity có thu nhập trung bình cao hơn mức lương tối thiểu của một số quốc gia. Tuy nhiên, kể từ thời điểm đó, Smooth Love Potion hay còn gọi là SLP, token trả thưởng cho người chơi Axie Infinity cũng đã tăng tổng cung của nó từ 2,4 tỷ lên 40 tỷ. Và đồng thời giá trị của SLP hiện tại đã giảm hơn 95% so với đỉnh cao của nó. Điều này là nguyên nhân do có quá nhiều người chơi mới tham gia vào trò chơi và liên tục tạo ra token mới, khiến cho việc lạm phát trở nên tràn lan. Hiện nay, Axie Infinity vẫn đang tiếp tục với những bản cập nhật mới cũng như là mục tiêu mới ở trên lộ trình phát triển của mình. Và vừa qua thì AxieCon được tổ chức ở Barcelona đã được thành công hơn cả mong đợi. Có thể nói cho đến thời điểm hiện tại thì Axie Infinity vẫn đang là tựa game NFT Play to Earn dẫn đầu của thế giới. HackerNoon ra mắt tính năng xếp hạng cho các tựa game blockchain hàng đầu. Để nghiên cứu sâu hơn về Web3 và Metaverse, HackerNoon sẽ sớm ra mắt cho mình một nền tảng xếp hạng theo dõi các tựa game blockchain hàng đầu trên thế giới. Và về việc tìm hiểu Web3 và Metaverse thì HackerNoon không phải là công ty đầu tiên về truyền thông máy tính và công nghệ thực hiện điều này. Trong một bài thông báo về sản phẩm mới của mình, HackerNoon cho biết rằng họ đã hợp tác với các công ty Metaverse là The Sandbox và MegaFans. Thông báo này cũng được tung ra sau mối quan hệ đối tác của HackerNoon với công ty phân tích và nghiên cứu trò chơi blockchain có tên Blockchain Gaming Island (BGA). HackerNoon sẽ theo dõi toàn bộ các tựa game blockchain ở trên toàn thế giới và sẽ cập nhật thứ hạng của những tựa game đó dựa vào những đánh giá, những quan điểm của các game thủ, những nhà phát triển và những nhà đầu tư ở trên từng tựa game blockchain cũng như là từng dự án Metaverse. Theo thông báo, mỗi trò chơi sẽ có một trang chuyên dụng riêng biệt dùng để đăng tải các video, có thể là video lối chơi, video giới thiệu, vân vân, cũng như là đăng tải những thông tin chi tiết về trò chơi. Và đặc biệt, các trò chơi ở trên HackerNoon cũng có thể có những bài báo được sản xuất liên quan bởi chính HackerNoon. Và đó là tất cả những thông tin mà Henry muốn gửi đến các bạn ở trong điểm tin GameFi của Ansonay.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những điểm tin sau.